Vị sư Minh Tuệ, một người tu hành giản dị và đầy ý nghĩa, đã tạo nên dấu ấn sâu sắc trong lòng những người xung quanh. Ông không chỉ là một vị thầy, mà còn là tấm gương sáng về lối sống tri túc và lòng nhân ái. Những hành động của ông không chỉ thể hiện sự tận tâm trong việc thực hành đạo Phật, mà còn là sự khích lệ cho mọi người về cách sống hài hòa với tự nhiên và trân trọng từng khoảnh khắc của cuộc đời. Hãy cùng tìm hiểu về những điều đặc biệt trong cuộc sống của vị sư Minh Tuệ, qua đó khám phá những giá trị sâu sắc mà ông mang lại cho cộng đồng. Chính quá trình tu hành của vị sư này đã tạo nên sức thu hút lớn đối với những người thiện lương và tôn trọng đạo đức. Người ta rất yêu quý vị sư, đặc biệt là ngày càng có nhiều người bị cuốn hút bởi sứ mệnh của ông, chứ không hề giảm. Lối sống tri túc, tối giản của vị sư được thể hiện rõ qua việc sử dụng đồ tái chế làm phương tiện sống. Sư thường nhặt những thứ người ta vứt đi để làm hành trang cho cuộc sống. Chẳng hạn, chiếc áo y mà sư mặc được ghép từ những mảnh vải lượm từ đống rác, may lại thành một bộ y phấn tạo. Cách sư đi khất thực cũng hết sức tế nhị và thể hiện lối sống tri túc. Người ta phát hiện rằng sư thường đi khất thực rất sớm, từ 4 giờ rưỡi sáng và đến khoảng 10 giờ sáng thì thọ thực. Sau đó, suốt cả ngày, sư không ăn gì thêm và trong 13 hành đầu đà, sư không dùng đồ ăn trữ qua đêm, chỉ ăn một bữa chay trong ngày. Mỗi ngày, sư đi bộ hơn 30 cây số, thể hiện lòng kiên trì và cống hiến. Vị sư này thường đi khất thực sớm, trước khi người ta đi chợ, vì ông muốn người cho không phải tốn kém, chỉ cần lấy những thức ăn thừa hoặc cơm nguội còn lại trong nhà để bố thí cho sư. Đối với sư, đó là thức ăn mới và đủ dùng, thể hiện tinh thần tri túc cao cả. Sự khất thực không chỉ là nhận đồ ăn mà còn là sự trao đổi. Người cho bố thí thức ăn, còn sư trao lại đạo đức tu hành và năng lượng tích cực. Khi nhận được sự bố thí từ người khác, sư truyền lại sự hoan hỷ, hạnh phúc và năng lượng tích cực mà ông tích lũy qua quá trình tu hành. Khi người ta không có đồ ăn mới mà vị sư đến, họ sẽ lấy những thứ còn dư để cho sư. Khi sư đến như vậy, có nghĩa là sư giúp cho người ta có thể sử dụng thức ăn có sẵn, tiện lợi cho họ. Qua cách sư đi khất thực, ta cũng thấy được lối sống tri túc của sư. Khi phân tích sâu hơn, ta nhận ra vị sư này đúng là có phẩm chất của một chân tu, luôn nghĩ đến lợi ích của người khác, luôn mang đạo tâm vào cuộc đời thông qua lối sống khổ hạnh và tri túc. Không chỉ đơn thuần nhấn mạnh về tri túc, mà qua lối sống này, sư thể hiện một tầm nhìn rộng lớn, một tình thương yêu và một thói quen tiết kiệm, liệu cơm gắp mắm. Đây là những điều rất tốt cho mỗi người trong chúng ta khi đến với thế giới này. Khi sử dụng các nguyên liệu, tài nguyên của trái đất, đều cần có ý thức tiết kiệm và bảo vệ. Để trái đất duy trì và sinh tồn, không bị suy kiệt, mỗi hành động của cá nhân cần thực hiện tinh thần tri túc. Từ đó, lan tỏa ra thành tập thể, thành phố, tỉnh, quốc gia và toàn thế giới. Hành động của vị sư này, nếu phân tích, chứa đựng rất nhiều ý nghĩa sâu sắc mà chỉ người có đạo đức, có tình thương mới có thể hành động như vậy. Có một câu chuyện kể ở Nha Trang, có bà già tên Hai, nhà nghèo, con cái đi làm xa, nhưng bà rất quý mến vị sư này. Sáng nào bà cũng dậy sớm, nấu cơm và luộc rau để sẵn, rồi tự hỏi không biết thức ăn đạm bạc của mình có đủ cho sư không. Thế mà sư đi ngang qua và dừng lại trước nhà bà. Bà mừng quá, chạy ra hỏi: "Sư ơi, con nghèo quá, cơm rau của con không biết có đủ năng lượng cho sư không?" Sư mỉm cười và nói: "Cơm nguội với muối cũng đã quý rồi, bà có gì thì cứ cho cái đó. Con ăn bằng lòng biết ơn và đạo đức, nên năng lượng từ thức ăn ấy rất ổn định." Bà nghe xong yên tâm và vui vẻ. Thỉnh thoảng, sư ghé qua nhà bà. Dường như sau đó, gia đình bà khá hơn, con cái làm ăn phát đạt và có điều kiện gửi tiền về để bà kho thêm nồi đậu hũ. Thế là bà có thêm món đậu hũ để cúng dường sư. Khi sư đến, bà hân hoan nói: "Con có thêm đậu hũ kho vì con cháu con làm ăn khá hơn rồi, sư cứ yên tâm thọ thực." Sư im lặng nhận thức ăn và rời đi. Nếu vị sư có lựa chọn, lẽ ra sư sẽ tìm đến nơi khá giả để xin. Nhưng sư lại đến những nhà nghèo, chỉ cần họ có tấm lòng. Điều quan trọng là để người có lòng bố thí được thực hiện mong ước của mình, giúp họ làm điều tốt lành như trường hợp bà Hai này. Bà tuy chỉ có cơm với rau, nhưng rất muốn cúng dường cho sư để sư có năng lượng tu hành. Suy nghĩ tốt đẹp ấy cũng đem lại lợi ích cho bà. Cả hai đều nỗ lực, sư đến sớm để bà đỡ tốn kém, còn bà mong muốn có điều kiện để bố thí cho một người đạo đức. Cả sư và người bố thí đều được nâng cao đạo đức của mình.
Trong hành động đi nhận bố thí của vị sư, chúng ta thấy rõ lối sống tri túc và sự nghĩ đến lợi ích của người khác. Vị sư này xin thức ăn trước 7 giờ sáng. Thường thì từ 7 giờ đến 8 giờ là ông đã xong. Ông thường đi tìm chỗ ngồi để thọ thực đến khoảng 10 giờ thì dứt điểm. Sau 10 giờ, ông sẽ đi bộ hành liên tục và điều này lặp đi lặp lại từ ngày này qua ngày khác một cách đều đặn. Con người của ông rất chậm rãi và đều đặn như một cây đại thụ. Bạn có thấy cây đại thụ không? Nó phát triển rất từ từ, nhưng lại có tán cây vững chãi, bền bỉ. Cây đại thụ luôn có sự lặp đi lặp lại, có lòng biết ơn và đạo đức. Năng lượng của ông đến từ tâm hồn, từ việc hành trì giới luật và từ sự tu dưỡng đạo đức của mình. Năng lượng cũng đến từ thể chất của ông, từ thức ăn mà ông nạp vào cơ thể và từ tâm hồn trong sáng, đầy yêu thương của ông. Vị sư này có rất nhiều nguồn năng lượng, đặc biệt là từ tình yêu thương và lòng đạo đức trì giới của ông. Trong cách điều tiết năng lượng, ông cũng thể hiện lối sống tri túc. Lối sống tri túc chính là nền tảng tạo ra sức hút của ông. Ông lặp đi lặp lại, rèn luyện cho đến khi những điều này trở thành bản chất của ông, như máu huyết của cơ thể. Cuối cùng, ta thấy rằng sự chừng mực của lối sống tri túc chính là con đường của đạo Phật. Đạo dạy rằng mọi thứ đều cần có mức độ vừa đủ, không nên vượt qua. Lối sống của Đức Phật là như vậy. Trong hành trình tìm ra tứ diệu đế, Ngài đã xác định bát chánh đạo để thực hiện giới, định, tuệ. Có chánh ngữ, chánh nghiệp, chánh mạng, đó là giới, chánh định, chánh tinh tấn là định, và chánh kiến, chánh tư duy là tuệ. Con đường tu hành của Đức Phật chính là giới, định, tuệ, và thực hiện điều này phải qua bát chánh đạo, bắt nguồn từ tứ diệu đế. Con người sinh ra thường hay mất cân bằng, dễ rơi vào tham lam, dẫn đến đau khổ. Khi ta tiêu thụ quá nhiều, vượt mức cần thiết, đó chính là gốc rễ của đau khổ. Còn sự biết đủ chính là hạnh phúc. Mong rằng câu chuyện về vị sư minh tuệ này sẽ là một nguồn cảm hứng cho nhiều người, giúp mọi người nhận thức và thực hành lối sống tri túc để cải thiện cuộc sống của chính mình và góp phần bảo vệ trái đất.